Đây là nguyên cái vườn luôn nè. Bơ sầu riêng. Bơ sầu riêng nha. Cây nhà lá vườn luôn nè. Người ta nuôi gà chứ không phải nuôi buôn bán vậy đó. Đây, đi vô quay chó nhà vườn luôn nha. Đây. Đực to ha. Màu trắng nè. Rất là đẹp ha.